Tôm sú là một trong hai loài tôm nuôi chủ lực ở Việt Nam. Nó có xu thế là nguồn tài nguyên bản địa, có thể nuôi và khai thác lâu dài. Tôm có kích cỡ lớn, thịt ngon, mang lại giá trị kinh tế cao và được xuất khẩu đi nhiều nước. Theo thống kê của Tổng cục Thủy sản năm 2020, diện tích nuôi tôm nước mặn lợ đạt 720.000 ha và sản lượng là 750.000 tấn. Trong đó, sản lượng tôm sú chiếm 86% về diện tích và 36% về sản lượng, đạt 270.000 tấn. Theo sự phát triển của nghề nuôi thương phẩm thì nhu cầu con giống liên tục tăng cao. Tuy nhiên, khó khăn trong việc chủ động tạo ra được nguồn tôm sú bố mẹ sạch bệnh, tăng trưởng nhanh và kháng bệnh tốt vẫn đang là vấn đề hết sức nan giải không chỉ đối với Việt Nam mà còn đối với nhiều quốc gia khác trong khu vực và trên thế giới. Chiến lược phát triển lâu dài của nước ta là phải giữ được ngành sản xuất tôm sú bền vững, hạn chế tối thiểu các tác động tiêu cực của môi trường sinh thái. Nền tảng của chiến lược này là phát triển các nguồn sú tự nhiên với các chương trình lai tạo, nhân giống để nâng cao tỷ lệ sống và khả năng sinh trưởng. Hãy cùng theo chúng tôi để tìm hiểu đôi nét về con sú và quá trình tạo ra chúng nhé! Tôm sú với tên tiếng Anh là Giant Tiger Prawn, tên khoa học là Penaeus monodon, theo Fabricius năm 1798. Nó được phân loại vào giống Penaeus và loài monodon. Phạm vi phân bố của loài sú khá rộng, chúng sống từ Ấn Độ Dương qua hướng Nhật Bản, Đài Loan, phía đông Tahiti, phía nam châu Úc và phía tây châu Phi. Tôm bột, tôm giống và tôm gần trưởng thành có tập tính sống gần bờ biển và rừng ngập mặn ven bờ. Khi trưởng thành, chúng sẽ di chuyển ra xa bờ vì chúng thích vùng nước sâu hơn. Tùy thuộc vào tầng nước, thức ăn và độ đục mà màu sắc cơ thể có thể khác nhau, từ màu nâu đỏ sáng đến nâu tối với những con sinh trưởng ngoài biển khơi, màu xám đen hoặc đen khi ở các khu vực sông, rừng ngập mặn và các vùng nước lợ khác, hoặc đôi khi có màu hồng hoặc đỏ. Tôm sú là loài có tập tính hoạt động và ăn nhiều hơn vào ban đêm. Trong giai đoạn trưởng thành, tôm sú sống vùi dưới đáy ao. Chúng là loài ăn tạp, thiên về động vật, thường ăn các loài giáp xác, thực vật dưới nước, dùng nhiều tơ. Tập tính ăn và loại thức ăn của tôm sẽ khác nhau theo từng giai đoạn sinh trưởng. Cũng giống như những loài thuộc họ tôm he khác, toàn bộ cơ thể tôm sú được bao bọc hoàn toàn bởi một lớp vỏ kitin ngoài, chia ra nhiều đốt và các đốt liên hệ nhau bằng các đốt cử động. Nhìn từ bên ngoài, cấu tạo của tôm sú gồm hai phần đầu ngực và phần bụng. Phần đầu ngực có vỏ đầu ngực lớn che phủ gọi là giáp đầu ngực. Chủy dạng lưỡi kiếm, có răng cưa. Phía trên chủy có 6 đến 8 răng và phía dưới chủy có 2 đến 4 răng. Phần đầu của chúng có mũi khứu giác và hai đôi râu A1, A2 là cơ quan giúp tôm nhận biết và giữ thăng bằng. Phần bụng chia thành 6 đốt thân và 1 đốt đuôi. Chúng được xếp vào bộ Decapoda vì chúng có 5 cặp chân bò dưới phần đầu tôm và 5 cặp chân bơi dưới phần bụng tôm. Đuôi có cặp chân đuôi bao quanh gai đuôi và được chúng sử dụng như mái chèo, giúp tôm có thể búng nhảy, điều chỉnh bơi lên cao hay xuống thấp. Cơ quan tiêu hóa của tôm bao gồm dạ dày, dùng để chứa và nghiền thức ăn; gan tụy hay còn gọi là tuyến ruột giữa, tổng hợp và tiết ra các enzyme để tiêu hóa thức ăn. Ngoài ra, nó còn là nơi để hấp thụ và dự trữ các chất dinh dưỡng. Đường ruột nằm dưới gan tụy, kéo dài xuống đuôi tôm, là nơi để tiêu hóa thức ăn. Hậu môn nằm cuối đường ruột. Tôm sú thuộc loại dị hình lưỡng tính, con thành thục có thể đạt đến 33 cm chiều dài và tôm cái thường lớn hơn tôm đực. Khi trưởng thành, có thể phân biệt rõ đực
cái thông qua cơ quan sinh dục bên ngoài. Từ tháng thứ 8 trở đi, tôm đực và tôm cái bắt đầu đạt tuổi thành thục. Tôm có 2 huyệt xoang ở 2 cuống mắt, chúng tiết ra kích tố ức chế sự thành thục của trứng, gonadotropin hormone. Việc cắt bỏ cuống mắt tôm sẽ loại bỏ hoặc giảm sự ức chế này, thúc đẩy tôm lột xác và thành thục nhanh hơn. Nhưng không may là những thí nghiệm cắt bỏ cả 2 cuống mắt luôn làm tôm chết. Lần đầu tiên, kích thích tôm sú thành thục sinh dục thành công ở Đài Loan nhờ kỹ thuật cắt bỏ một bên cuống mắt theo gen năm 1977, và từ đó nó đã trở thành kỹ thuật phổ biến ở các trại giống trên toàn thế giới. Tuy nhiên, theo xu hướng hiện nay, phương pháp không cắt mắt đã dần thay thế cho phương pháp truyền thống nêu trên. Theo nghiên cứu, hiệu suất sinh sản và chất lượng tôm thẻ chân trắng bố mẹ Thái Bình Dương không bị cắt mắt trong điều kiện sản xuất quy mô thương mại. Theo dự án SEAT, thương mại hóa ngành nuôi trồng thủy sản theo hướng đạo đức và bền vững do EU tài trợ từ năm 2009 đến năm 2014. Kết quả cho thấy tôm không bị cắt mắt sản xuất nhiều trứng hơn và nao có tỷ lệ sống cao hơn so với tôm bố mẹ bị cắt mắt thông thường. Bình Minh đã áp dụng phương pháp cho đẻ không cắt mắt trên tôm thẻ, và chúng tôi cũng đang trong quá trình nghiên cứu để ứng dụng trên tôm sú gia hóa nhằm đảm bảo tốt yêu cầu về phúc lợi động vật nuôi theo những tiêu chuẩn quốc tế hiện hành. Việc xác định sự thành thục của con đực khó hơn con cái. Thông thường, người nuôi sẽ dựa vào trọng lượng để xác định khi con đực nặng từ 50g trở lên. Cơ quan sinh dục đực là Betasma, cơ quan sinh dục cái là Thelycum. Ở họ tôm biển, Thelycum được chia thành nhóm kín và hở. Đặc điểm giao vĩ của hai nhóm này cũng khác nhau. Tôm sú thuộc nhóm có Thelycum kín, nên tôm cái chỉ giao vĩ khi lột xác xong. Túi tinh của con đực được chuyển sang túi chứa tinh nằm trong Thelycum của con cái, tuân theo thứ tự là lột xác, giao vĩ, thành thục, đẻ trứng. Dựa trên đặc tính này, kỹ thuật cấy túi tinh cũng đã được phát triển trên con sú ở Đài Loan năm 1984. Nhờ đó, ngày nay người ta có thể lại tạo được nhiều loại tôm khác nhau. Quá trình lột xác của tôm sú diễn ra trước khi tôm bắt đầu giao vĩ. Mời các bạn cùng xem qua quá trình này. Các bước trong quá trình giao vĩ của tôm được mô tả như sau. Tôm đực bị tôm cái hấp dẫn, nó tiếp cận con cái từ phía sau. Con đực chạm đầu gai chủy vào dưới đuôi con cái. Chúng rượt đuổi nhau hay bơi song song. Con đực thường bơi phía dưới và sau con cái. Từ phía dưới con đực trở ngửa lên, đầu áp đầu, bụng áp bụng với con cái. Tôm đực sau đó quay vuông góc 90 độ với con cái, búng co đầu và đuôi vài lần để chuyển túi tinh vào con cái. Sự thu tinh xảy ra khi trứng vừa được phóng qua Thelycum của con cái. Tôm thường cho đẻ sau 3 đến 7 ngày cắt mắt. Tôm cái đẻ trứng vào ban đêm, thường từ 20 giờ đến 2 giờ. Thời gian sinh sản kéo dài từ 2 đến 7 phút. Trước khi đẻ trứng, tôm cái nằm yên trên đáy bể, nhưng khi bắt đầu đẻ, con cái bơi tới và thỉnh thoảng búng nhanh. Sau đó, tôm bơi chậm lại và đẻ trứng rơi vào nước. Các chân bụng hoạt động nhanh để phân tán trứng đều trong nước và rơi xuống đáy bể. Với mỗi lần sinh sản, số lượng trứng được sản sinh ra dao động từ 300.000 trứng đến 1.200.000 trứng trên một lần đẻ. Đối với con cái ngoài tự nhiên có trọng lượng từ 100 đến 300 gram. Nếu cắt mắt, nuôi vỗ trong bể xi măng, thành thục và đẻ, cho số lượng trứng từ 200.000 đến 600.000 trứng. Để đạt được một cấu hình hoàn chỉnh, tôm sú sẽ trải qua các giai đoạn bao gồm trứng, nao,
Joa, Mi, Boss, Juvenile. Trứng sau khi đẻ từ 12 đến 14 giờ ở nhiệt độ từ 27 đến 28 độ C sẽ trở thành nao. Trong quá trình tăng trưởng này, khi trọng lượng và kích thước tăng lên một mức độ nhất định, tôm sẽ phải trải qua lột xác biến thái để lớn lên. Các giai đoạn sống trong quá trình tăng trưởng của tôm bao gồm nao 6 giai đoạn. Các nao bơi từng đoạn ngắn rồi nghỉ, lột vỏ 4 lần, mỗi lần khoảng 7 giờ, tự sống bằng noãn hoàng, không cần cho ăn. Joa 3 giai đoạn. Các joa bơi liên tục gần mặt nước, có tính hướng quang mạnh, có dãy phân sau đuôi và bơi về phía trước. Chúng lột vỏ 2 lần, mỗi lần khoảng 36 giờ, ăn lọc. Thức ăn chính là nhóm thực vật phiêu sinh có kích cỡ từ 3 đến 30 mm. Mi 3 giai đoạn. Các mi bơi hướng xuống sâu, đuôi đi trước, đầu đi sau, ăn động vật phiêu sinh là chủ yếu. Sau giai đoạn mi thì ấu trùng chuyển sang giai đoạn boss, giai đoạn gần trưởng thành, hay còn gọi là tôm bột. Tôm bột có hình dạng tương tự như tôm trưởng thành, bắt đầu chuyển dần sang sống đáy. Juvenile, giai đoạn trưởng thành. Phong trào sản xuất tôm giống, nuôi tôm thương phẩm ở Việt Nam đã và đang phát triển mạnh, đòi hỏi nguồn cung tôm bố mẹ lớn. Nhưng việc sử dụng tôm bố mẹ ngoài tự nhiên bị hạn chế bởi mùa vụ và tập tính sinh sản. Trong trại giống, kỹ thuật lựa chọn và ương dưỡng tôm bố mẹ ảnh hưởng lớn đến năng suất và hiệu quả sinh sản. Các tiêu chí lựa chọn khá giống với các loài thủy hải sản tiêu biểu khác như sau. 1. Trọng lượng tôm cái lớn hơn hoặc bằng 150g, tôm đực lớn hơn hoặc bằng 120g. 2. Cơ thể cân đối, kích thước lớn, màu sắc sáng bóng, cơ thể và mang sạch sẽ, còn đầy đủ các phần phụ bộ, không bị xây xát hay bị tổn thương, không có vật bám. 3. Tôm thành thục sinh sản ở giai đoạn 4. Tôm cái có chứa túi tinh helicum còn nguyên vẹn, không có vết đen ở mặt ngoài. Tôm đực có petasma không xây xát, dập nát. 4. Mức độ sinh sản và độ khỏe mạnh của tôm để đạt đến mức tối ưu về số lượng và chất lượng trong quá trình sinh sản ra các thế hệ sau. 5. Tôm bố mẹ được lựa chọn là tôm có các tính trạng tốt sau khi được chọn lọc, gia hóa từ các dòng tôm khác nhau trên thế giới. 6. Sạch bệnh đốm trắng, bệnh đầu vàng, bệnh còi, bệnh nhiễm virus HPV, teo gan tụy HPV, bệnh hoại tử dưới vỏ và cơ quan tạo máu, hoặc bệnh phát sáng, đen mang do vi khuẩn. Ngoài ra, EHB cũng là một vấn đề nổi cộm trên tôm hiện nay, do đó cần kiểm tra tôm bố mẹ có kết quả PCR âm tính với EHB trước khi đưa vào sinh sản. 7. Bắt mồi bình thường, không có dấu hiệu nhiễm bệnh, bơi nhanh nhẹn, khi bơi cơ thể thẳng, đuôi xòe, phản xạ nhanh với tiếng động, ánh sáng, nếu khuấy động nước chúng bật lùi nhanh, liên tục. Bình Minh Lương ưu tiên lựa chọn các nhà cung cấp tôm bố mẹ uy tín, hàng đầu, có nguồn gốc truy xuất rõ ràng và đáp ứng đủ các tiêu chí lựa chọn tôm bố mẹ tiêu chuẩn để đảm bảo đem đến tay người nuôi con giống chất lượng cao. Trước khi đưa tôm bố mẹ vào trại, cần thực hiện đầy đủ các quy trình vệ sinh và thuần hóa để đảm bảo an toàn sinh học. Các bọc đựng tôm bố mẹ được rửa sạch bằng dung dịch iodine 500 ppm, sau đó nhúng qua bể nước sạch. Thả các túi vẫn còn đóng kín vào trong bể cách ly. Bể này cần có nhiệt độ, pH và độ mặn giống với nước trong các túi vận chuyển. Khi nhiệt độ đã cân bằng giữa bên trong và bên ngoài túi thì mở túi và cho nước ngoài bể vào đầy túi. Dùng vợt vớt tôm bố mẹ khỏi túi và thả vào bể nuôi vỗ. Mật độ thả chung là 2 đến 3 con trên 1 mét khối với tỷ lệ đực cái là 1:1 hoặc 1:2. Sau khoảng 4 giờ thả, tiến hành nâng các yếu tố môi trường từ từ. Bên cạnh chất lượng của nguồn bố mẹ, môi trường sống tối ưu cũng là yếu tố giúp ích cho quá trình sinh sản. Nhiệt độ, độ mặn và không gian sống trong bể nuôi cần được tạo ra gần như tương đồng với môi trường biển của chúng. Các yếu tố môi trường nước trong bể nuôi tôm bố mẹ cần ở ngưỡng nhiệt độ từ 27 đến 28 độ C, độ mặn từ 30 đến 33 phần ngàn, pH từ 8 đến 8,2, NH3 và NO2 nhỏ hơn 0,1 phần triệu.
Cần lưu ý loại bỏ ngay những con có các triệu chứng như xuất hiện vết đen trên thân, có những đốm trắng lớn trên cơ hoặc đỏ thân, đỏ mang để tránh lây nhiễm sang những con khác trong đàn. Ngoài ra, vệ sinh cũng là vấn đề cần được chú trọng. Vệ sinh không đảm bảo có thể gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến sản xuất do các vấn đề về vi khuẩn, tảo nở hoa, chất tạp rắn tích tụ, nấm và nhiều vi sinh vật gây bệnh khác trong hệ thống nuôi. Các bể tôm bố mẹ nên được xi phong để loại bỏ chất bẩn, mảng vụn thức ăn thừa. Cũng có thể dùng vật lưới để vớt thức ăn thừa sau mỗi cử ăn. Tôm chết hoặc vỏ tôm lột cần được lấy ra khỏi bể nuôi mỗi ngày. Đồng thời, thay nước 100% vào buổi sáng. Nước sau khi thay sẽ được tuần hoàn qua hệ thống lọc để tái sử dụng lại cho các chu kỳ lặp lại tiếp theo. Để có tôm mẹ thành thục, sinh sản và chất lượng của ấu trùng tốt thì thức ăn là một trong những yếu tố quyết định. Vì chế độ dinh dưỡng đầy đủ rất cần thiết cho việc tích lũy vào nở hoàng để duy trì sự phát triển bình thường của phôi và ấu trùng, theo Walters và Cộng sự năm 1999B. Thức ăn cho tôm bố mẹ thường bao gồm các sinh vật tươi sống như mực, dời hay rươi, hào và Artemia. Sử dụng chúng cần rất nhiều công lao động như khó chế biến, bảo quản, định lượng và có những bất lợi như an toàn sinh học kém, những vấn đề về chất lượng nước, chi phí cao và giá trị dinh dưỡng thay đổi theo mùa như mùa vụ, giá cả, chất lượng nguồn cung. Loại thức ăn, tỷ lệ cho ăn và độ tươi mới là các yếu tố ảnh hưởng đến chất lượng và số lượng nao mà tôm mẹ sản xuất được. Thông thường, tôm bố mẹ được cho ăn khoảng 30-50% khối lượng cơ thể mỗi ngày, tính theo trọng lượng tươi. Lượng cho ăn sẽ thay đổi theo tần suất giao vĩ và tình trạng sức khỏe tôm. Cần đảm bảo lượng cho ăn vừa đủ để không làm bẩn nước và giảm thiểu nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh. Thức ăn tươi sống cần được xử lý trước khi cho ăn theo quy trình sau. Dời, mực, heo cần rửa thật sạch và xử lý, đảm bảo thức ăn tươi sống không mang mầm bệnh gây ảnh hưởng đến đàn tôm. Hiện nay, việc gia hóa dời, sản xuất dời sạch bệnh SPF phục vụ cho nuôi tôm mẹ đang được nghiên cứu và nuôi thành công, không phụ thuộc vào dời tự nhiên và đảm bảo sạch bệnh cho tôm ăn. Các biện pháp xử lý bằng nhiệt hoặc cắt đông giúp tiêu diệt được các mầm bệnh chính ở tôm, ít nhất là sẽ giết chết được vi khuẩn liên quan đến AHB-ND hoặc bào tử EHB. Tuy nhiên, có nhiều nghiên cứu chỉ ra rằng các loại thức ăn tươi sống không cung cấp đủ một số chất dinh dưỡng, đặc biệt là các loại vitamin và khoáng chất để hỗ trợ sự thành thục sinh dục và sinh sản của tôm he. Do đó, để đảm bảo cân đối về mặt dinh dưỡng, bên mình có bổ sung thêm các loại thức ăn bổ sung, vitamin tự nhiên, vitamin tổng hợp và taxanthin tự nhiên để tăng cường khả năng sinh sản, giảm stress và tránh tổn hao cơ thể cho các lần sinh sản sau đó. Trong sản xuất tôm giống, ngoài yêu cầu nắm vững những đặc điểm sinh học cơ bản về hình thái các giai đoạn sống, điều kiện môi trường, tập tính ăn, kỹ thuật viên tại trại còn phải nắm đầy đủ và vận dụng được các yêu cầu kỹ thuật về quản lý, chăm sóc bể ương ấu trùng, kỹ thuật sản xuất thức ăn tự nhiên, xử lý nguồn nước một cách chặt chẽ và đồng bộ. Một số vấn đề cần lưu ý bao gồm thu neo, quản lý chất lượng nước và sức khỏe tôm, dinh dưỡng ấu trùng. Sau khi ấu trùng nở từ trứng chuyển thành ấu trùng 3, 4, tắt sụp khí, tiến hành định lượng và vận chuyển đến trại ương nuôi. Tiêu chuẩn chọn ấu trùng có chất lượng tốt bao gồm hướng quang mạnh, các phụ bộ đầy đủ và thẳng, không dị dạng, màu sắc xám trắng. Các chỉ tiêu chất lượng nước đều cần được duy trì ổn định, nhiệt độ từ 29 đến 33 độ C, độ mặn từ 27 đến 31 phần ngàn, pH từ 7,9 đến 8,2, KH từ 110 đến 120. Nhiệt độ cần được đo 2 lần mỗi ngày. Nhiệt độ trong sản xuất tuân thủ đúng quy trình sản xuất. Nếu thấp hơn phạm vi tiêu chuẩn thì sử dụng thiết bị nâng nhiệt để làm tăng nhiệt độ nước nuôi. Bố trí vòi khí và điều khiển khí theo từng giai đoạn của ấu trùng. Ngoài ra, người nuôi cũng cần kiểm tra sức khỏe tôm thường xuyên để đảm bảo có thể phát hiện sớm mọi vấn đề tiềm ẩn và có biện pháp khắc phục kịp thời các sự cố, góp phần nâng cao hiệu quả sản xuất. Việc kiểm tra, đánh giá nên được thực hiện vào buổi sáng để ra các quyết định như thay nước, xi phong, điều chỉnh nhiệt độ, chế độ ăn và các thay đổi khác nếu cần. Đối với việc xi phong,
cần lưu ý tắt sụp khí trước khi thực hiện. Có 3 mức độ kiểm tra sức khỏe tôm, bao gồm phương pháp cảm quan để có được những cảm nhận chung về tình hình sức khỏe tôm, tình trạng nước và tình trạng sử dụng thức ăn. 2. Kiểm tra kỹ hơn trong phòng thí nghiệm bằng cách quan sát dưới kính hiển vi và nuôi cấy vi sinh. 3. Sử dụng các thiết bị hiện đại hơn như các kỹ thuật PCR, test nhanh và các phương pháp miễn dịch học khác để phát hiện các bệnh về virus. Giống như vai trò của dinh dưỡng đối với tôm bố mẹ, thức ăn cho ấu trùng tôm cũng là một yếu tố quan trọng không kém, bởi vì sự phát triển, tỷ lệ sống của ấu trùng và chất lượng nước nuôi phụ thuộc rất lớn vào việc cho ăn cũng như chất lượng thức ăn cung cấp cho chúng. Do đó, việc sử dụng chế độ ăn dinh dưỡng cao để duy trì môi trường sống tối ưu đối với sự tăng trưởng và tỷ lệ sống của ấu trùng là cực kỳ quan trọng. Thức ăn để nuôi ấu trùng gồm nhiều loại phù hợp với từng giai đoạn sống khác nhau, như tảo tươi, tảo khô, thức ăn tổng hợp, Artemia, vân vân. Ở giai đoạn nào, ấu trùng sử dụng dinh dưỡng từ noãn hoàng nên chưa phải cung cấp thức ăn. Việc chăm sóc chỉ cần cấp sụp khí nhẹ, đều, không để ấu trùng chìm xuống đáy bể và thường xuyên quan sát. Khi thấy xuất hiện ấu trùng doa thì bắt đầu cho ăn. Thức ăn tốt nhất cho doa là các loài vi tảo tươi thuần, Catoceros, Thalassiosira hoặc Scetonema spp. Doa có tính năng lọc liên tục, do đó mật độ tảo trong bể nuôi phải được duy trì thường xuyên. Mỗi ngày cho ăn khoảng 4 đến 5 lần tảo. Nếu không có sẵn tảo tươi, có thể sử dụng tảo khô hoặc các loại thức ăn công nghiệp ở dạng nhũ tương hoặc khô, dạng vi hạt, có kích cỡ từ 10 đến 80 mm để bổ sung cho doa 2, doa 3. Phải thường xuyên kiểm tra các bể doa để đảm bảo doa luôn luôn duy trì được phân đuôi dài. Đó là biểu hiện của doa khỏe mạnh và được cho ăn đầy đủ, hợp lý. Tại Bình Minh, chúng tôi đã xây dựng phòng tảo gốc và khu nhà sản xuất tảo công suất lớn để đảm bảo tảo không bị rủi ro về thiếu hụt nguồn cung và giữ chất lượng tốt nhất, đáp ứng yêu cầu sản xuất. Sau thời gian nuôi từ 2 đến 3 ngày sẽ tiến hành thu hoạch và phân phối đến các trại ương theo nhu cầu của từng trại. Từ giai đoạn my trở lên, ấu trùng giai đoạn này có tập tính bắt mồi chủ động nên được chuyển sang cho ăn bằng Artemia. Thức ăn tổng hợp có thể được bổ sung xen kẽ với Artemia, mỗi ngày cho ăn khoảng 6 đến 8 lần. Loại Artemia mà Bình Minh đang tin dùng và ưu tiên sử dụng là Artemia Vĩnh Châu, loại Artemia giàu dinh dưỡng và chất lượng hàng đầu được công nhận trên toàn thế giới, cung cấp nguồn dinh dưỡng tối ưu cho ấu trùng tôm sú. Artemia sau khi nhận từ kho sẽ được rửa sạch bằng nước trong 30 giây, sau đó chia vào các bể ấp. Đảm bảo nhiệt độ ổn định từ 28,5 đến 31 độ C. Ấp với ánh sáng mạnh từ 1.000 đến 2.000 lux và sụp khí vừa phải. Mật độ ấp trung bình là 2 gram Artemia trên lít nước với thời gian ấp là từ 18 đến 20 giờ. Artemia sau khi được thu hoạch sẽ rửa qua với nước sạch trước khi phát cho các trại. Kỹ thuật chăm sóc boss tương tự như chăm sóc mi. Boss thường bám vào thành, đáy bể và có khả năng bơi chủ động, ngược dòng khí để bắt mồi. Chúng có thể ăn thịt lẫn nhau khi đói. Do đó, phải đảm bảo cho tôm ăn đầy đủ. Thức ăn chủ yếu là Artemia và thức ăn tổng hợp. Trong giai đoạn này, tôm sử dụng nhiều thức ăn nên lượng nước cần thay hàng ngày cũng phải nhiều hơn. Khi boss đạt 13 đến 15 ngày tuổi thì có thể thu hoạch. Cần lưu ý, tỷ lệ và liều lượng cho ăn phải dựa trên quan sát về thói quen ăn của ấu trùng và chất lượng nước, cũng như các khuyến cáo và kinh nghiệm của nhà sản xuất. Quá trình thu hoạch và vận chuyển thường làm tôm bị stress, vì vậy cần thực hiện hết sức từ từ và cẩn thận, cố gắng hạn chế giảm thiểu stress cho tôm. Điều này giúp tôm đạt được tỷ lệ sống tốt và tốc độ phát triển nhanh trong các ao nuôi tôm thịt. Tôm giống trước khi xuất bán cần được kiểm tra chất lượng, chiều dài, sự phát triển của gan và các loại bệnh theo tiêu chuẩn của ngành Việt Nam và OIE như bệnh EHB, bệnh đốm trắng, bệnh còi, bệnh đầu vàng, bệnh hoại tử cơ quan tạo máu, bệnh gan tụy cấp, bệnh tau ra. Sau khi kiểm tra đáp ứng được chất lượng theo quy chuẩn công bố của công ty thì tiến hành đóng gói xuất xưởng và vận chuyển bằng xe lạnh chuyên dụng đến tay người nuôi.
Trong quá trình vận chuyển tôm boss, phải đảm bảo khỏe mạnh, bơi lội linh hoạt. Tùy theo vùng nuôi xa hay gần nhà ươm giống mà tôm được thuần hóa, làm lạnh nhiệt độ để đảm bảo tôm khỏe mạnh, không hao hụt và chất lượng tốt nhất đến ao nuôi. Để thả tôm được tỷ lệ sống cao, đạt đầu con, người nuôi cần tiến hành thuần tôm theo hướng dẫn thuần tôm của đội ngũ kỹ thuật của công ty hoặc đại lý gần nhất. Người nuôi tôm có thể tham khảo clip hướng dẫn thuần tôm để thả tôm được tỷ lệ sống cao hơn. Trên đây là những chia sẻ đôi nét về loài tôm sú và quy trình sản xuất ra con giống. Có thể nói, để có được con tôm giống chất lượng giao đến tay người nuôi không phải là một chuyện dễ dàng. Nó phải trải qua nhiều giai đoạn, nhiều quá trình với nhiều kỹ thuật khắt khe. Do đó, bên mình hy vọng video này sẽ cung cấp cho bà con những thông tin và kiến thức bổ ích để bà con có thể hiểu hơn về tôm sú nói chung cũng như dòng sú Gia Hóa nói riêng, giúp bà con có thể đưa ra quyết định chuẩn xác hơn trong quá trình lựa chọn con giống, góp phần cho một vụ nuôi trúng mùa. Mọi thắc mắc, đóng góp xin vui lòng liên hệ 1900 86 68 69. Xin cảm ơn bà con.